Hãng tin Reuters cách đây vài giờ đưa tin, Thủ tướng Canada Justin Trudeau chính thức khẳng định con tin thứ hai của nước này là Robert Howe đã bị các phiến quân ở miền nam Philippines sát hại. Nhà lãnh đạo Canada ngỏ lời chia buồn tới gia đình và bạn bè của ông Robert Howe, đồng thời tái khẳng định chủ trương không trả tiền chuộc. Trước đó, vào ngày 13 tháng 6, nhóm phiến quân Hồi giáo Abu Sayyaf ở miền nam Philippines thông báo đã sát hại Robert Howe và cho biết thi thể của nạn nhân sẽ được tìm thấy ở đâu đó tại thị trấn Jolo vào ngày 13 tháng 6. Tuy nhiên, cho đến tối cùng ngày, lực lượng cảnh sát Philippines vẫn chưa tìm thấy thi thể của ông Robert Howe sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm. Ông Robert Howe bị giết sau khi Abu Sayyaf không nhận được khoản tiền chuộc 600 triệu peso, tương đương với 12,8 triệu đô la Mỹ, theo thời hạn chót đặt ra là 15 giờ ngày 13 tháng 6. Cách đây hơn một tháng, vào ngày 25 tháng 4, nhóm khủng bố này cũng đã sát hại một công dân Canada khác là John Christian.